Chúng ta sẽ học về chia đơn thức cho đơn thức, khám phá. Phần 2 là chia đa thức cho đa thức nha, và phần 3 sẽ là phần bài tập. Thì cái bài này trông thì dài thế thôi, nhưng các em chỉ cần nắm cho thầy được cái nội dung kiến thức quan trọng, đó là về khái niệm chia đa thức cho đa thức này. Các em biết cách chia đơn thức cho đơn thức và cái trường hợp chia hết, chia đa thức cho đơn thức. Đấy, hai trường hợp chỉ đơn giản như vậy thôi. Thế là phần 1 sẽ là phần chia đơn thức cho đơn thức. Có hoạt động 1, hoạt động 2, có ví dụ và luyện tập vận dụng. Phần 2 sẽ là chia đa thức cho đơn thức. Có khái niệm, ví dụ, luyện tập, vận dụng. Và phần 3 sẽ là phần bài tập. Chúng ta đi vào phần thứ nhất. Khởi động là cái bài toán ở đầu bài. Chúng ta có hai cái hình hộp sinh nhật này. Cái hình hộp 1 này có cái kích thước, đã có kích thước chiều dài, chiều rộng và chiều cao. Hình hộp thứ hai thì biết diện tích đáy thôi, chưa biết chiều dài, yêu cầu đi tính chiều cao nó, mà người ta cho là thể tích của hình hộp thứ nhất này bằng thể tích của hình hộp thứ hai. Thì ta có tính được thể tích của hình hộp thứ nhất là tích của ba kích thước, đúng không? Chiều dài, chiều rộng, chiều cao. Như vậy chúng ta tính được thể tích của hình hộp thứ nhất sẽ là 6x bình y, mà hai thể tích này bằng nhau, tức là V1 bằng V2 bằng. Vậy suy ra là thể tích của cái hình hộp thứ hai cũng bằng 6xy. Người ta yêu cầu đi tính thể tích chiều cao của cái hình hộp thứ hai này. Thế thì công thức chúng ta học rồi, chúng ta có thể tích bằng của hình hộp ấy bằng diện tích đáy này, đúng không? Đấy, nhân với chiều cao. Nhưng muốn lấy tính chiều cao, ta lấy thể tích chia cho diện tích đáy thôi. Đấy. Ở đây ta sẽ biết thể tích rồi, chúng ta chia diện tích đáy chúng ta biết rồi. Như vậy chúng ta chỉ việc lấy thể tích, ta thực hiện cái phép chia này, chia cho diện tích đáy thì ta tìm được chiều cao. Như vậy đây là chia đơn thức cho đơn thức. Vậy chia hai đơn thức như thế nào, kết quả bằng bao nhiêu? Chúng ta đi vào bài hôm nay. Cách phép chia này, bài toán này sẽ giải ở cuối bài. Bài 5, phép chia đa thức cho đơn thức này. Bài học chia làm 3 nội dung chính. Ở đây là bài chia đơn thức cho đơn thức nha. Này, bài thứ nhất phần 1, phần 2 là chia đa thức cho đơn thức, và phần 3 là phần chữa bài tập. 1. Chia đơn thức cho đơn thức. Các em sẽ ghi bài nha, ghi đầu bài vào nha. Chúng ta đi vào phần 1, chia đơn thức cho đơn thức. Phần này sẽ đi nhanh về cái lý thuyết thôi. Kỹ năng, cần thực hiện được kỹ năng chia đơn thức cho đơn thức là được. Nào, chia. Tương tự như phần chia hết của số đã được học, số tự nhiên, số nguyên, số thực. Chúng ta làm việc đối với những đa thức là bao gồm có các cái biến ẩn. Nó không chỉ gồm một số mà nó có cả cái chữ nữa, đúng không? Thì là đa thức. Tức là có hai đa thức A và B, với đa thức B là phải yêu cầu phải khác không, đa thức chia. Đa thức B là thức chia. Đa thức A là thức bị chia đấy. Tương tự đối với đa thức một biến nữa đã học. Ta nói đa thức A mà chia hết cho đa thức B, nếu có một đa thức Q, sao cho A bằng B nhân Q. Khi đó ta sẽ viết A chia B bằng Q, hoặc ta có thể viết dưới dạng phân số, phân thức A phần B bằng Q. Ở dưới đây ta sẽ xét trường hợp chia hết của đa thức, còn những trường hợp nào không chia hết chúng ta sẽ xem và chúng ta sẽ làm với phần hoạt động 1 trước. Hãy nhớ lại cách chia đơn thức cho đơn thức trong trường hợp chúng ta có cùng biến và hoàn thành các yêu cầu sau. Ý A, thực hiện phép chia 6x mũ 3 cho 3x mũ bình. Chúng ta thực hiện để bằng này. Chúng ta sẽ chia hệ số cho nhau, đúng không?
chia đơn thức cho đơn thức này, chia các biến cùng với biến cho nhau. Ta 6 chia 3. Hãy cố gắng trong 15 phút xong phần 1 nên là những kiến thức đơn giản viết nhanh thôi. Bằng 6 chia 3 được 2, x mũ 2 chia x mũ 3 chia x mũ 2 là x mũ 1 và là x 1 không cần viết, kết quả là 6x mũ 2. IB với A và B là thuộc tập hợp số thực và B phải khác 0. VMN thuộc tập hợp số tự nhiên là số nguyên đấy, tức là số mũ của nó phải lớn hơn bằng 0, không phải số Z nha, không phải tập hợp số Z. Vậy ta để là cái số mũ này là phải lớn hơn 0 này, lớn hơn bằng 0 này. Hãy cho biết là khi nào thì AX mũ M chia hết cho BX mũ N. Ở đây là đóng vai trò là hai đơn thức và AX mũ M là đơn thức bị chia, còn BX mũ N là đơn thức chia. Và ở đây chúng ta thấy là không cụ thể A và B là một số nào cả, ta đại diện với AB có thể là một số bất kỳ nào đó, thì làm sao không biết là AB là số bao nhiêu với MN là số nào cả. Như vậy làm sao biết được khi nào thì A x mũ M chia A x mũ N? Thì ta sẽ để cho các em dễ hiểu, chúng ta sẽ thực hiện như ở đây. Chúng ta thấy là nếu như trong IA thì ta thể A tương ứng với 6, x mũ M tương ứng với x mũ 3 với M bằng 3, 3x bình, B tương ứng với 3, x mũ N tương ứng với x bình, tức là N bằng 2. Thì ta thấy là phép chia này thực hiện được. Vậy khi nào mà chia hết? Vậy có trường hợp nào không chia hết thì ta sẽ lấy ví dụ để các em dễ hiểu. Thì bây giờ có 6x mũ 3 nhá, chia cho 3x mũ 4 chẳng hạn. Lúc này ta thấy này, chúng ta sẽ thực hiện phép chia này. 6 chia 3 ta cũng chia theo thứ tự, chia hệ số cho nhau, các biến chia cho nhau này. Rồi chúng ta 3x mũ 3 chia x mũ 4 thì 6 chia 3 để chia được. Dù không chia hết thì ta có thể viết dưới dạng phân số đều được đối với các số. Nhưng ở đây x mũ 3 chia x mũ 4 cho thấy là chia sẽ không thực hiện được, bởi vì yêu cầu MN là số tự nhiên. Nếu chia là x mũ 3 chia x mũ M, x mũ 3 chia x mũ 4 thì bằng chia hai lũy thừa cùng cơ số trừ âm 1 rồi, âm 1. Như vậy ở đây không thỏa mãn điều kiện đầu bài là phải số mũ phải là số tự nhiên, còn đây là số nguyên rồi, số nguyên âm rồi, không được. Như vậy trong trường hợp này sẽ là không chia hết. Vậy không chia hết ta kết luận được là gì? Nếu số mũ của đơn thức bị chia có số mũ lớn hơn của cái biến đó trong đơn thức bị chia nhá, lớn hơn chia, lớn hơn cái số mũ của cái biến đó trong đơn thức chia. Như vậy phải điều kiện đặt ra là về gì? Phải cái số mũ của biến đó trong đơn thức bị chia phải lớn hơn hoặc bằng thì mới chia hết được, còn bên nhỏ hơn cái phép chia không chia hết. Trường hợp này sẽ không chia hết này. Như vậy điều kiện bắt buộc chúng ta để mà thực hiện được, chúng ta quan sát lại ý A, trình bày lại này. Ý B này, điều kiện để đơn thức A x mũ M chia B x mũ N thì điều kiện là số mũ của cái biến x trong đơn thức bị chia phải lớn hơn số mũ của nó trong cùng cái biến đó trong đơn thức chia, tức là M phải lớn hơn N, lớn hơn hoặc bằng N nha, lớn hơn bằng N. Đây điều kiện chia hết. Một ví dụ chia hết, ví dụ ở đây. Một cách nữa không chia hết là mở rộng thêm. Trước khi mở rộng ta thực hiện phép chia trước đã đi. Để thực hiện phép chia hai đơn thức thì ta lấy hệ số chia cho nhau. A chia cho B, ví dụ như là 6 chia cho 3 này.
x lấy biến chia cho nhau, đúng không? Và nhân tích các kết quả lại với nhau, sau chia các hệ số nhau các biến với nhau. Ta lấy ví dụ luôn cho các em dễ hiểu này. Chúng ta lấy một ví dụ khác, cái ví dụ trên đi, ở đây chỉ có biến x thôi. Chia hết 6x bình y mũ 2 chia cho 3x đi. Chúng ta lấy hệ số chia cho nhau này, chia hệ số này, chia hai đơn thức. Ở đây ta thấy đơn thức bị chia có nhiều biến, không sao cả. Chúng ta đã học nhiều biến hơn, ở trên chỉ là một biến, có thể nếu nhiều biến. Chúng ta lấy biến x chia cho biến x này, còn biến y này mũ 2 này, bên này không có y mũ 2, ta viết lại chia cho 1, ta hiểu chia cho 1 cho được 2 x chia x thì chúng ta là x chia x, tức là hiểu x mũ 1 chia x mũ 1 là 1 trừ 1 đấy, chia hai lũy thừa cùng có số lấy số 1 trừ nhau là x mũ 0. X mũ 0 mọi mũ 0 bằng 1, đúng không? Mũ 0 bằng 1 nha. Như vậy 1 đây ta không cần viết vào nữa, đúng không? Vậy còn 2 y bình. Như vậy chia hai đơn thức, tức là hệ số chia cho nhau cùng cái biến chia cho nhau. Nếu cái biến của đơn thức bị chia không có, ta viết lại thôi. Nhưng nếu như trường hợp đây là chia hết này, trường hợp thứ hai, thầy lưu ý các em đối với trường hợp cũng như thế, chia chữ 3x mà y bình đi, cũng y bình nhưng mà z. Ở đây ta thấy phép chia này sẽ không thực hiện được. Số mũ có thể chia được nhưng biến, ví dụ ở đây là 2 mũ 2 đi, thì ta thấy là phép chia không thực hiện được. Vì sao thực hiện được? Ta sẽ thực hiện chia này, x không chia hết cho x mũ 2, đó, không chia x mũ 2. Đây là một điều không thực hiện được rồi, nên phép chia không thực hiện. Còn nữa, ở đây mà lại còn có, ở đây có 3 biến x, y, z, nhưng ở đơn thức bị chia thì không có biến z, không có thì làm gì mà chia được. Đấy là hai cái trường hợp không chia hết. Số mũ của biến x trong đơn thức chia còn lớn hơn số mũ của biến x trong đơn thức bị chia thì đã không thực hiện được rồi. Một biến bất kỳ, cái số mũ của đơn thức của biến đó mà trong đơn thức chia mà lớn hơn số mũ của biến đó trong đơn thức bị chia thì không thực hiện được. Thứ hai là nếu như mà biến trong đơn thức chia có mà trong đơn thức bị chia không có, chúng ta cũng không thực hiện được. Đó. Hoạt động 2. Sau mỗi trường hợp sau, hãy đoán xem đơn thức A chia hết cho đơn thức B không, và nếu chia hết hãy tìm thương. Là ta từ tìm thương của phép chia, ta đi ngay vào trường hợp thứ nhất, đơn thức A và đơn thức B này. Chúng ta chỉ cần xét các biến chia hết hay không, ta xét các biến của A và B. Thứ nhất, xét cái thứ nhất là xét biến. Ở đây đơn thức B có biến x, biến y, đơn thức A cũng có biến x, biến y. Như vậy mọi biến của đơn thức B đều nằm trong đơn thức bị chia A. Đơn thức A là đơn thức bị chia nhé, ta lấy A chia B. Điều kiện thứ nhất đạt này. Thứ hai, ta xét về số mũ. Số mũ x này của đơn thức bị chia lớn hơn số mũ của đơn thức chia x. Vậy được, thực hiện được. Đơn thức B, biến B là biến y là mũ 1 chia hết, như vậy thực hiện được. Như vậy ta nói A chia cho B. Đi B là chúng ta sẽ xét, ở đây số mũ là 1 này. Số mũ 1 không viết thì 1 không viết vào thì viết để các em dễ nhìn. Ở đây có xét cái biến x này, có mũ đơn thức C là đơn thức bị chia, có biến x là mũ 2, còn đơn thức x là biến 1 đây, được đạt. Nhưng mà biến y của đơn thức bị chia và biến y của đơn thức chia này, ta thấy là số mũ của đơn thức chia biến y này lớn hơn
số mũ của biến y trong đơn thức bị chia. Như vậy thì cái phép chia này không thực hiện được, số mũ nhỏ hơn sẽ không thực hiện được. Như vậy A chia hết cho đơn thức A chia hết cho đơn thức B và đơn thức C không chia hết cho đơn thức D. Chúng ta sẽ quan sát chúng ta thực hiện phép chia này. A chia hết cho B. Như vậy ta sẽ thực hiện chia đơn thức cho đơn thức, chúng ta chia hệ số cho nhau nha. 6 chia cho 3. Biến x cùng biến x chia cho biến y, nha, ta thực hiện chia nha, biến x chia biến y này. Biến x chia biến x, biến y chia cho biến y. Đây, biến y chia biến y. Rồi nhân các tích lại với nhau. X mũ 2, 3 chia x mũ 2 còn x mũ 1. Y chia cho y là y mũ 0, y mũ 0 thì bằng 1 rồi đúng không? Nó không biết vào. Vậy kết quả là 6x mũ 2. 6x 2x mũ 2 x 2x thôi, đúng không? Đấy. B, C không chia hết cho D. Bởi vì sao? Bởi vì biến x thì chia hết nhưng biến y này, mũ của biến y trong đơn thức bị chia nhỏ hơn mũ của biến y trong đơn thức chia. Như vậy không chia được hết. Như vậy kết luận lại, đơn thức A chia hết cho đơn thức B với đơn thức B này thì phải là khác không. Khi nào là khác không? Mỗi biến của B đều là có trong A trước tiên, với số mũ của nó này, trong cái đơn thức các biến trong B này phải không lớn hơn các số mũ của nó trong A. Muốn chia đơn thức A cho đơn thức B, trường hợp chia hết ta thực hiện là như sau này. Ta lấy hệ số của đơn thức A chia cho hệ số của đơn thức B. Đấy. Chia lũy thừa của từng biến trong A cho lũy thừa của từng biến trong B. Ví dụ nha, ta sẽ thực hiện chia này. Lấy hệ số 6 chia 3, đúng không? X mũ 2 cùng biến chia cho x mũ 3 chia x mũ 2 này. Vậy, biến y chia cho biến y. Đó. Và kết quả chúng ta được là 6 chia 2 được 6 được 3 được 2. X mũ 2 chia x mũ 3 chia x mũ 2 là x mũ 1. Y chia y đấy. Thì là y mũ 0, mũ 0 không viết, mũ 0 mũ 1, đúng không? X mũ 1 thì không cần viết số mũ nữa. Như vậy ta chỉ còn lại 2x thôi. Nhân các kết quả lại với nhau đấy. Đây là trường hợp chia hết. Lưu ý với các em, trường hợp đấy là ta nắm được chia đơn thức cho đơn thức nha, chia các hệ số cho nhau, chia cùng biến cho nhau. Thế bây giờ trường hợp không chia hết thì giải thích một cách rõ ràng nữa. Nếu dụ ta có 6x mũ 3y này chia cho 3x bình YZ. Cái này chúng ta thấy trong trường hợp này sẽ không thực hiện được nếu là đơn thức này. Bởi vì đơn thức bị chia không có Z mà đơn thức chia thì có Z, như vậy thì không thực hiện được. Trường hợp kể cả có Z nhưng mà một biến này. Ví dụ ở đây là Y mũ 3. Như vậy biến Y của đơn thức bị chia lớn hơn. Đơn thức chia lớn hơn số mũ của đơn thức bị chia. Đây. Phép chia không thực hiện được. Đúng không? Có hai trường hợp không thực hiện xảy ra, đó là không chia hết, đó là nếu số mũ của đơn thức bị chia lớn hơn cái biến đó trong đơn thức bị chia nha. Số mũ của đơn thức chia của cái biến đó trong đơn thức chia lớn hơn số mũ của cái biến đó trong đơn thức bị chia, sẽ không thực hiện một biến bất kỳ. Thứ hai là nếu như trong đơn thức chia mà có biến mà đơn thức bị chia không có cái biến đó sẽ không thực hiện được. Được chưa? Ví dụ ta có 5 đơn thức là 5x bình YZ mũ 3 và B là 6x bình 6x y bình Z mũ 3. Giải thích vì sao A không chia cho B, chúng ta làm tương tự ở đây. Thứ nhất, chúng ta xét các biến của đơn thức chia B này thì ở biến A đều có, thứ nhất là đều có hết rồi, đều có YZ rồi, nhưng ta xét về cái số mũ của nó. Thì đơn thức B
xét số mũ của biến x trước rồi biến x. Được rồi, vì nhỏ hơn rồi. X đây là mũ 1 nhỏ hơn biến x của đơn thức bị chia. Được. Vậy chết. Còn biến y. Ở đây ta thấy ngay được là biến y này. Không biết ta hiểu mũ là 1. Đây là mũ 2. Đơn thức biến y trong đơn thức chia nhỏ lớn hơn mũ của biến y trong đơn thức bị chia. Đó, như vậy thì kết quả không thực hiện được. Đó, chỉ cần một mũ thôi, một biến thôi không thực hiện. Chúng ta sẽ giải thích như sau. Ta thấy là số mũ của biến y trong đơn thức chia B là y mũ 2 lớn hơn số mũ của biến y trong đơn thức bị chia A. Đó, nên không chia y mũ 1 không chia cho y mũ 2. Như vậy thì A không chia cho B, số mũ lớn hơn. Ý B, chúng ta thực hiện A chia hết cho B, bởi vì sao? Đơn thức A, đơn thức bị chia cho đơn thức C nhá. B. Vì sao chia hết? Bởi vì chúng ta giải thích này, tất cả các biến của C này trong A đều có trong A, đúng không? Ở đây có biến x và đến biến y thì đây cũng có biến x, biến y. Đó, có trong A. Như vậy A đảm bảo. Có đủ biến này, điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai, số mũ. Chúng ta xét về số mũ là biến A có biến x là x bình và B C cũng là x bình. Như vậy số mũ của biến y biến x này không lớn hơn nên x này chia cho x12 được, không lớn hơn thì biến x trong đơn thức bị chia. Tương tự đối với biến z thì số mũ của z trong C đơn thức chia đấy nhỏ hơn số mũ của z trong A, như vậy phép chia thực hiện được. Chúng ta thực hiện chia. Ở đây là hơi tắt nên thầy sẽ thực hiện lại một lần nữa chia. Hai đơn thức thì chúng ta sẽ thực hiện chia các hệ số cho nhau. Cùng cái biến x cho nhau. Chúng ta chia biến x này, x mũ 2 chia x mũ 2 nhá. Rồi, biến y thì sao? Biến y không có trong đơn thức bị chia, không có biến y, như vậy chúng ta nhân lại biến y ở đây. Không được vứt đi đâu nhá. Rồi biến z này, biến z thì ta có z mũ 3 chia z mũ 2. Rồi ta thực hiện này. 2 chia âm 5 chia âm 2 thì bằng âm 5/2, đúng không? X bình chia x bình, đúng không? X bình chia x bình này. Tức là x chia 2 trừ 2 là x mũ 0, x mũ 0 bằng 1. Vậy 1 ở đây không cần viết vào nữa, nhân 1 ở đây. 1 này, nhân 1. Y không chia, viết lại này. Z mũ A chia Z mũ 2 là Z mũ 1, nên 1 không viết được. Vậy kết quả được là âm 5/2 Z YZ. Kết quả được là vì x này chia tiêu hết rồi, đúng không? Y x cùng mũ này thì là mũ 0. Mũ 0 bằng 1, nhân 1 thì không cần viết vào nữa, đúng không? Z mũ 1 thì Z mũ 1 thì không cần viết sẽ mũ nữa, đúng không? 3 chia Z. Rồi tiếp tục luyện tập nha. Phần luyện tập thì yêu cầu các em sẽ dừng lại nha để thực hiện. Dừng lại để thực hiện. Có kết quả nha. Chúng ta thấy là ý A này, xem phép chia hết không, ta nhận xét được có chia hết. Đúng không? Chia hết, chúng ta thực hiện chia này. Tương tự như trên, ta có kết quả. Cuối cùng ở đây thầy sẽ làm thêm một cái bước trung gian cho các em dễ hiểu là lấy hệ số chia cho nhau. Đó. Biến x chia cho biến x và biến y chia cho biến y, đúng không? Thì đây chia âm 5 chia 3 là âm 15 chia 3 là âm 5. X và x là 1, đúng không? Y mũ 2 chia y 1 là y mũ 1, như vậy được là 5 âm 5 x 5y đấy. Y C không chia hết, vì sao? Chúng ta thấy ở đây kết quả đơn thức bị chia là 6xy, đúng không? Đơn thức chia là 2
YZ như vậy có biến Z mà ở đơn thức bị chia không có. Như vậy không chia hết. Chúng ta giải thích như sau. 6xy chia cho 2YZ thì không là phép chia hết, bởi vì trong đơn thức chia 2YZ có Z mà trong đơn thức bị chia không có Z. Như vậy phép chia không chia hết. Ý C. Nào, chúng ta thấy thực hiện phép chia này, phép chia hết, bởi vì chúng ta lấy chia này, lấy 4 chia 6, lấy hệ số chia cho nhau nhá. Giờ chi tiết này không làm được nữa thì lấy x chia cho x này, và y mũ 3 chia y mũ 2 này, đúng không? Chia các cái biến cho nhau. Thế đây 6 chia 4, tức là viết dưới dạng phân số là 2/3, rút gọn đi. 4/6. 4 chia 6 rút gọn, chia cả tử 1 cho 2. Còn 2/3. X chia x tức là x chia x. X chia x đúng không? X chia x mũ 1 chia x mũ 1 là x mũ 1 là x mũ 0. X mũ 0 bằng 1 đúng không? Vậy để viết được 1 ở đây. Đâu à? 1. Đó. Y mũ 3 chia y mũ 2 là y mũ 1. Và y mũ 1 thì không cần viết nữa, kết quả 1 ở đây thì kết quả còn lại là 2/3 y, được chưa? Như vậy nha, 2/3 y. Thế thầy thêm bổ sung thêm một ý, đó là không chia ý D nhá. Ý D này ta thấy là 6xyz và 2yz ở đây có đều đơn thức bị chia 6xyz, ở đây đều cũng có biến z. Đơn thức chia có biến z, đơn thức bị chia cũng có biến z, nhưng không chia hết. Chúng ta nhận thấy ngay là bởi vì biến z của đơn thức bị chia có mũ là 1, mà đơn thức chia có biến z có mũ là 2. Như vậy z mũ 1 không chia hết cho mũ 2, nên 6xyz không chia hết cho 2yz bình. Đó. Nào, 6yz không chia hết, xin lỗi, không chia hết. Không chia hết nha, cho 2yz bình. Vì trong đơn thức có z bình mà không số mũ lớn hơn của biến z trong đơn thức bị chia. Được chưa? Luyện tập vận dụng nha. Ở đầu bài thì nhanh chóng chúng ta có này, lấy đơn thức 6x bình y chia cho 2xy và kết quả được 3x. Bài này dừng ở đây. Cảm ơn các em đã theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở